Sau khi đã đi mấy tiếng đồng hồ đói bụng rồi thì bây giờ gia đình sẽ đi vào trong cái nhà hàng của Mỹ. Nó cũng thuộc trong cái phạm vi Knott's Berry Farm luôn. Cái nhà hàng này tên là Friday. Để ăn thử cái ngon không, chưa bao giờ ăn cái nhà hàng này. Cũng decorate rất là đẹp. Go. Cái này đang ăn ở thịt nhà hàng, nhà hàng nào Vi? Friday. Cái này rib với là chicken wing, French fry. Cái này salad. This one what's that? Burger, cheeseburger and French fry. Cái này là món của mình, rất là ngon. Cái này là chicken grill. Cái này là shrimp nè. Đó, smashed potato. Cheese. Một món này là khoảng 12 đồng mấy. Tabasco? No. Yeah. Đây là những cái khuôn mặt đang bị đói. Đang đói bụng. Đây là những cái khuôn mặt đang đói bụng, cho nên thông cảm. Đang ham ăn. Có để không? Phải món này ăn. Ngon Vi. How you feel? Good? There you go. Yeah. This one. Rồi các bạn ăn giùm nha. Ha. Dễ sợ luôn á, đúng không bạn ha? Ăn bà này vẫn cứ la miệng mình dơ vào. Không. Dính rau á. Người Việt Nam mình đâu ai nhắc đừng chùi Mình ngon mình Việt Nam mấy em biết chứ, để thử bà cái chùi nữa không? Nhìn mấy em từ đầu chùi không? Cái này mình phải đi thanh Vì giống Vì dính Thái Lan không chùi. Vì là dính cái chùi được. we so good. Vì ăn cái chùi cái. Mở đĩa ra lấy. Còn Vì dính Thái Lan để ăn xong mà nó đi cũng chùi. Ok, thôi mình ăn rồi. Bye bye. So good, Vi.